Chào các bạn đã đến với kênh của bà Nana Cộng Hòa Séc. Giới thiệu với các bạn, đây là chú thỏ gần nhà mình. Mỗi khi mình ra khỏi nhà hay đi đâu về thường bắt gặp chú ở trên đường. Đây là một trong 5-6 con thỏ hoang, môi trường thân thiện nên chúng sống ở đây mấy năm rồi. Châu Âu đang vào thu, mùa thu ở đây bắt đầu từ 21 tháng 9 đến 21 tháng 12. Trời bắt đầu se lạnh và lá bắt đầu vàng. Nếu như thu ở Hà Nội có cây cơm nguội vàng, cây bàng lá đỏ, hoa sữa và cốm sữa vỉa hè thơm bước chân đi, thì mùa thu châu Âu cũng đẹp lãng mạn và đầy màu sắc với lá sồi vàng, lá phong đỏ, hạt dẻ, óc chó, táo vàng, táo đỏ. Đi trên vỉa hè Praha, bạn có thể thấy hạt dẻ rụng trên đường và mình sẽ chỉ cho các bạn cách phân biệt loại hạt dẻ ăn được và loại không ăn được các bạn nhé. Thời gian này cũng là mùa của rượu vang non, còn gọi là Burchak. Đây là rượu được làm từ nho mới lên men một phần hoặc lên men một nửa. Khi mình mua về thì nó vẫn tiếp tục lên men, và nếu mình chưa uống ngay mà đóng nắp chặt quá thì sau một ngày nó sẽ bị nổ tung. Mình đã bị nổ một lần, tung cả gian bếp như là nổ mìn các bạn ạ, rất là kinh khủng. Ở đây họ bán một cây chuối giá 990 cu, tức khoảng gần 1 triệu Việt Nam đồng. Cây này có thể sống qua được mùa đông và chịu được nhiệt độ khoảng âm 14 độ C. Còn đây là quả mộc qua, quả này rất bổ nhưng phải nấu lên mới ăn được. Mùa thu cũng là mùa thu hoạch bí các loại, bí đỏ, bí xanh, bí to, bí nhỏ. Bí bơ và bí Hokkaido mình đã thử rồi, hôm nay mình sẽ mua thử bí màu xám, nó có tên là bí đá cẩm thạch vì nó có vân giống đá cẩm thạch. Ở đây cũng có những quả bí xanh to kia nhưng nó không phải là bí xanh Việt Nam đâu. Cây cần tây này thì có giá là 1 đô, mình mua vì thấy nó to và rẻ quá. Trong siêu thị cũng rất nhiều các loại bí, sắp đến lễ hội Halloween thì người ta sẽ dùng bí để khoét đủ các kiểu hình ngộ nghĩnh. Đang mùa bí nên là giá hạ, gần 20 một cân. Mình nếu có mua bí thì chỉ nấu chè và nấu súp. Có nhiều loại thì mình cũng tò mò nhưng mà không biết làm gì. Loại bí cong queo này thì mình chưa thử, nhưng mà mình có thử bí spaghetti rồi. Bí spaghetti làm nộm cũng rất ngon. Mình nhìn bánh này giống bánh cuốn của Việt Nam này. Ông ấy mời mình ăn thử một miếng, ăn cũng lạ lạ, rất là nhiều mùi tỏi. Có loại ngọt, loại có thịt và loại không có thịt. Đây các loại hạt của mùa thu là hạt dẻ và óc chó. Hạt óc chó thì 260 cu một cân, khá là đắt, nhưng mà xung quanh nhà mình có rất nhiều thì mình chỉ việc đi nhặt. Hạt dẻ cũng thế này, cũng 360 một cân. Hạt óc chó này mới thu hoạch năm nay thì hạt này hơi nhỏ nên có giá là rẻ một chút, 89 cu một cân. Đây là cái nhân của hạt óc chó thì họ đã bóp ra và rang lên cho mình thì có giá là 320 một cân. Mình đi về gần nhà nhặt óc chó tươi đây, nó đã tách khỏi quả và rụng đầy. Gần chỗ mình còn có một khu rừng, tuy là trong Praha, quận 5 nhưng nó yên tĩnh như một vùng quê và mình sẽ dẫn các bạn vào tham quan nhé. Ở đây cũng nhiều cây óc chó hạt rất to nhưng mà phải đi sớm hơn thời điểm này một chút thì mới còn thu hoạch được. Còn cây này các bạn có biết là cây gì không? Đây là cây thuốc lá, những cái lá này để chế biến ra thuốc lá các loại đấy. Cây táo đỏ này thì rất ngon, mình đã lấy 3 quả. Táo tây to thì là bình thường nhưng mà táo nhỏ như thế này mới hiếm, nó ngọt và vỏ rất mỏng, phải nói là tuyệt vời các bạn ạ. Chắc chắn là ngon hơn táo của Bạch Tuyết luôn. Trong rừng còn có một trại nuôi gà nhưng mà mình không thấy người chủ đâu để mua một con. Đây một cái quán giữa rừng, ở đây có bán rượu vang non nữa này. Khách từ xa đang đến rất là đông. Và bây giờ mình sẽ đi nhặt hạt dẻ các bạn nhé. Có một con phố trồng một dãy cây hạt dẻ và những cây hạt dẻ nhỏ chỉ cao hơn đầu người một chút nhưng mà rất là sai quả. Nếu mà có một cái que mà vụt vài phát thì sẽ thu hoạch rất nhiều, nhưng mà ở đây mà trèo cây, vít cành hay là đập cây như thế thì người ta sẽ nói, cho nên là chỉ đi nhặt được ở dưới gốc thôi các bạn ạ. Đây là một quả hạt dẻ các bạn ạ. Quả nó phải có chi chít gai như thế này mới là loại hạt dẻ ăn được. Những quả chín thì nó đã rụng ở dưới gốc đây, mỗi quả thì có khoảng 2-3 hạt. Hai loại hạt dẻ cùng có tên là hạt dẻ và cùng có gai, nhưng các bạn phải nhìn kỹ, phải là gai chi chít như thế thì mới ăn được. Cứ nhìn thấy nó giống hạt dẻ mà lấy về mà ăn thì là tắc tử, là mình không chịu trách nhiệm đâu đấy. Hạt dẻ này bán ở ngoài chợ 400 một cân đấy các bạn, nhưng mà nó ngon hơn ngoài chợ rất nhiều bởi vì nó tươi. Còn đây là loại hạt dẻ không ăn được đấy các bạn. Các bạn thấy là nó ít gai, nó cũng có gai nhưng mà nó ít gai hơn hạt dẻ kia rất nhiều.
Cái gai kia nó tua tủa, còn cái gai này thì cũng có nhưng mà nó chỉ chọc chọc thôi. Cái hạt dẻ đó dành cho ngựa ăn, còn mình thì có thể mang về để lấy cái tăm chọc vào cho trẻ con chơi cũng được. Quả hạt dẻ rơi nhiều nhưng mà phần lớn chỉ toàn là cái vỏ các bạn ạ. Ở đây người dân người ta cũng đi nhặt nhiều rồi. Đây là một bác Tây đang đi nhặt hạt dẻ. Có bác Tây kia thì cũng đang chăm chỉ cào từng tí một. Có cái que như thế kia mà không đập một phát có phải nhanh không? Nhưng mà bọn mình cũng không dám đập đâu các bạn. Mình cũng đi mò từng hạt thôi. Bọn mình mang túi 3 gang đi lượm hạt dẻ. Mùa thu nhưng mà cũng còn có quả thông nữa. Những cành nào thật thấp thì mình mới hái luôn ở trên cây thôi. Lúc đi về lại đi qua một cửa hàng có rất là nhiều loại bí. Và thành quả hôm nay thu hoạch đây các bạn. Óc chó và hạt dẻ rất là tươi. Và 3 quả táo dành cho lọ lem. Không phải 3 hạt dẻ mà chỉ là 3 quả táo. Và hạt dẻ thì rất nhiều. Mình sẽ cân xem được bao nhiêu nào. Đặt lên bàn cân. Hạt óc chó thì được 2 cân. Thế còn hạt dẻ thì được bao nhiêu? Hạt dẻ cũng xấp xỉ các bạn ạ. Đấy, đúng cỡ nó không thể vừa. Đấy, muốn ấn thế này không vừa. Cái cỡ gì không vừa. Mở cái hạt to hơn hạt này cũng vừa. Mình sẽ bóp 3 quả hạt dẻ, một quả vừa, một quả nhỏ tí và một quả rất to các bạn nhé. Quả óc chó thì mình mang về ngay thì nó sẽ cứng khó bóc, thì mình sẽ phơi khô một chút. Thế xong rồi mình bóp thì cái vỏ nó giòn, bóp rất là dễ. Và khi mình phơi khô thì nó cũng không còn nhựa nữa, thì cũng không sợ đen tay. Còn đây là quả to nhất này các bạn. Nếu mà mình không thích cho vào cái kia bóp thì mình sẽ làm như thế này, nó cũng dễ bóc lắm. Cái dụng cụ này là cái mà người ta hay cậy con hàu.
Bây giờ mình lại cậy cái nhân ra, thế nhưng mà nếu mà mình sợ vỡ cái nhân ấy, thì mình lại cho vào mình bóp cho nó dễ hơn. Quả to quá thì bóp vất vả, cho nên là mình chỉ thích quả vừa vừa thôi thì bóp nó dễ. Mình sẽ luộc thử vài cái hạt dẻ tươi mới mang về, nó rất là mềm các bạn ạ. Chỉ cần lấy tay bóc vỏ là được, vỏ nó mềm như thế này mà. Ui, hạt dẻ bốc hơi nghi ngút và mùi rất là thơm và bùi béo ngậy. Ngon không này các bạn? Tiện hạt dẻ đang tươi và mình cũng nấu bữa tối, thế là mình nhân tiện nấu luôn món gà nấu hạt dẻ và cho vài hạt óc chó nữa các bạn ạ. Chiều nay có món gà nấu hạt dẻ và mướp xào. Tiện lúc vỏ hạt dẻ đang rất là mềm và dễ bóc thì mình cũng bóc ra và rang như là rang lạc như thế này, cũng rất là ngon các bạn ạ. Hạt dẻ tươi rang như thế này nó rất là bùi và ngọt đậm các bạn ạ. Ông xã mình uống vino thì ngoài phó mát để nhậu thì còn có hạt dẻ rang nữa. Cũng là hạt dẻ ấy, sau 2-3 hôm thì vỏ nó đã rất cứng các bạn ạ. Để khi ăn dễ bóc thì mình sẽ phải chặt ra như thế này, xong rồi mình sẽ rang. Bây giờ mình sẽ làm món hạt dẻ rang với lại bơ và muối. Các bạn xem này, mình đã chặt hình chữ thập ở cái mặt lồi của hạt dẻ, sau đó mình ngâm nước 5 phút, xong rồi mình cho vào rang như thế này. Rang độ 5 phút cho nó róc vỏ, sau đó mình sẽ cho nửa cốc nước vào và đun 10 phút cho nó chín. Khi cạn hết nước rồi thì mình cho một thìa bơ nhỏ vào, cho một chút xíu muối và rang thêm độ 1 phút nữa. Đã có vài hạt nó tự rơi ra các bạn kìa. Đấy, hạt này là nó tự rơi ra, mình không cần bóc này. Và mình đã có món hạt dẻ rang bơ các bạn này. Hạt dẻ thơm, béo ngậy mùi bơ, ăn dẻo bùi và ngọt đậm đà, mời các bạn nhé. Mình kết thúc video ở đây, hy vọng là video sẽ làm cho các bạn vui và các bạn sẽ cho mình một like nhé. Nếu mà ai chưa đăng ký thì đừng ngần ngại đăng ký kênh của mình để nhận được thông báo khi mình có video mới nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và chào các bạn.